Bạn cứ thử tưởng tượng như thế này. Một con vật nằm bám chặt vào đá, vỏ sushi méo mó, nhìn không khác gì một mảnh đá vôi bị sóng biển mài mòn. Không có màu sắc sặc sỡ, không có hình dáng bắt mắt, không lung linh như tôm hùm hay là cua hoàng đế. Ấy vậy mà chỉ cần bước vào một nhà hàng cao cấp, nghe đến hai chữ bào ngư, người ta sẵn sàng rút ví chi vài triệu cho một đĩa nhỏ. Vậy câu hỏi được đặt ra là vì sao một thứ nhìn như cục đá lại có giá đắt đỏ đến như vậy? Bào ngư thuộc nhóm hải sản đắt đỏ thực sự, một loại nuôi phổ biến thì cũng đã đắt rồi, còn bào ngư tự nhiên thì vài triệu đồng mỗi cân tùy kích cỡ. Đắt nhất là bào ngư khô cao cấp nhập khẩu, có loại dao động từ một vài chục triệu đồng mỗi cân, thậm chí là tiền tính theo từng con. Ở nhà hàng sang trọng, một con bào ngư hầm có thể có giá vài triệu đồng cho một suất. Nhìn bề ngoài thì giống cục đá, nhưng khi lên bàn tiệc, nó thuộc vào loại xa xỉ phẩm nhất trong thế giới hải sản. Bào ngư là gì? Bào ngư là một từ Hán Việt. Tách ra để sao dễ hiểu chúng ta sẽ thấy như thế này. Chữ bào vốn là tên riêng của loài này trong tiếng Hán cổ, còn ngư có nghĩa là cá. Ghép lại khi mà dịch sát nghĩa thì bào ngư ở đây có nghĩa là cá bào. Tuy nhiên điều đặc biệt quan trọng đó là bào ngư không hoàn toàn là cá theo nghĩa sinh học hiện đại. Thực chất ở đây thì nó là một loại động vật thân mềm thuộc họ ốc biển. Cụ thể là tên khoa học của nó nghe rất là phức tạp, nghĩa là Haliotis. Vậy tại sao người xưa lại dùng chữ ngư, tức là cá để gọi nó? Lý do thì nằm ở cách phân loại sinh học thời cổ. Khi khoa học mà chưa phát triển thì người ta phân chia không theo lớp, theo họ, theo chi như bây giờ, theo những cái cách mà chúng ta học ở trong sách như bây giờ, mà bất cứ sinh vật nào sống ở dưới nước có thể ăn được xếp chung vào nhóm gọi là ngư. Vì vậy mới có nhiều trường hợp thú vị. Cá voi ngày xưa vẫn được gọi là ngư, dù thực chất là động vật có vú. Mực cũng từng được gọi là ngư, cụ thể là mặc ngư. Nhiều loại hải sản khác cũng mang chữ ngư, dù không phải là cá thực sự. Ở đây, ngư mang nghĩa rộng hơn là sinh vật ở dưới nước, chứ không phải là cá theo tiêu chuẩn của khoa học hiện đại. Và bào ngư là một loài thân mềm, nó không phải sò cũng không phải là ốc theo nghĩa quen thuộc. Hình dáng của nó khá đặc biệt, có một chiếc vỏ dẹt hình bầu dục, phía trên có hàng lỗ nhỏ để trao đổi nước, mặt ngoài thì sần sùi như đá, nhưng khi lật mặt trong lên, người ta sẽ thấy một lớp xà cừ óng ánh đủ màu sắc xanh, tím, hồng, thứ từng được làm đồ trang sức, khảm đàn, khảm hộp gỗ cao cấp. Cơ thể bào ngư chỉ là một chân lớp, thực ra là phần cơ bắp cực khỏe dùng để bám vào đá. Và bạn phải hiểu rằng bám ở đây không phải là bám dính bình thường. Khi đã bám rồi, nó giống như một chiếc rác hút công nghiệp. Nếu không có dụng cụ chuyên dụng và thao tác đúng thời điểm, gần như không thể tách ra được. Ngay từ cấu tạo đó, bạn đã thấy đây không phải là một loài dễ thu hoạch. Nó không bơi tung tăng ở giữa biển, nó bám chặt, sống lặng lẽ, chậm rãi và kín đáo. Bào ngư đắt bởi vì nơi ở của nó rất khắc nghiệt. Nó không sống ở vùng nước biển hiền hòa như là tôm nuôi. Nó thích những nơi có đá, có sóng, có dòng chảy mạnh. Các gành đá ven biển, các nơi mà sóng đập ngày đêm chính là ngôi nhà của nó. Ở Việt Nam, bào ngư từng xuất hiện tại Ninh Thuận, Khánh Hòa, Phú Yên, những vùng biển nhiều đá, nước trong. Trên thế giới, những quốc gia như là Úc, Nam Phi, Nhật Bản, Hàn Quốc, đặc biệt là Trung Quốc là những nơi có sản lượng đáng kể. Nhưng gọi là đáng kể ở đây thì nó vẫn là một con số khiêm tốn so với những thứ chúng ta hay ăn, ví dụ như là tôm, cua hay là mực, cá hồi vân vân và vân vân. Muốn bắt bào ngư tự nhiên, thợ lặn phải lặn xuống những vùng đá trơn trượt, nước lạnh, nhiều khi sóng vẫn đánh ở phía trên. Họ phải canh lúc con vật chưa kịp siết chặt cơ để bám vào đá. Chậm một nhịp là coi như thất bại. Nghĩ đơn giản như thế này, mỗi con bào ngư tự nhiên là một cuộc vật lộn giữa con người và biển, và mỗi lần như vậy đều có rủi ro, thậm chí rủi ro liên quan đến tính mạng. Chính môi trường sống khắc nghiệt đó khiến sản lượng tự nhiên của bào ngư luôn hạn chế, không thể thu hoạch hàng loạt kiểu công nghiệp. Và khi nguồn cung ít thì giá làm sao mà thấp được. Tiếp đó hãy nói đến tốc độ lớn. Nếu môi trường sống đã khó thì tốc độ tăng trưởng của bào ngư còn thử thách hơn. Một con bào ngư cần khoảng 3 đến 4 năm mới đạt kích cỡ thương mại nhỏ. Muốn đạt size lớn, dày thịt, đẹp mã có thể mất 5 đến 7 năm. Bạn hãy thử đặt một cạnh con cá rô phi nuôi vài tháng đã bán, hay một con tôm nuôi một số tháng đã thu hoạch. Bạn sẽ thấy khác biệt nó lớn đến mức nào. Trong suốt thời gian đó, người nuôi phải duy trì chất lượng nước, kiểm soát độ mặn, nhiệt độ, nguồn thức ăn. Chỉ cần môi trường thay đổi đột ngột, tỷ lệ chết có thể tăng mạnh. Nói cách khác, nuôi bào ngư giống như gửi tiền vào một khoản đầu tư dài hạn nhưng không hề chắc chắn. Tiền bỏ ra trước, thu lại sau nhiều năm và lại còn phụ thuộc vào may mắn nữa. Thời gian càng dài, chi phí vốn càng cao, mà chi phí cao thì giá bán sẽ không thể rẻ được. Khi nói về giá, quy luật cung cầu luôn là nền tảng. Bào ngư hội tụ đủ các yếu tố để trở thành một sản phẩm khan hiếm. Thứ nhất, sản lượng tự nhiên giảm dần vì khai thác quá mức trong nhiều thập kỷ. Có thời điểm tại Nam Phi, nạn săn trộm bào ngư bùng phát mạnh vì giá trị cao khiến chính phủ phải siết chặt quản lý.
Thứ hai, nuôi trồng không thể tăng tốc như những loài khác do đặc điểm sinh học chậm lớn. Và thứ ba, nhu cầu tại thị trường châu Á, đặc biệt là Trung Quốc luôn rất mạnh. Trong văn hóa ẩm thực Trung Hoa, bào ngư được xếp vào nhóm cao lương mỹ vị. Nó xuất hiện trong tiệc cưới, tiệc mừng thọ và tiệc ngoại giao. Khi một sản phẩm vừa khó sản xuất, vừa được gắn với hình ảnh sang trọng, thì giá của nó chắc chắn không thể thấp được. Nhưng điều khiến người ta thực sự giật mình không phải là bào ngư tươi mà là bào ngư khô. Nhìn một con bào ngư khô nhỏ, sẫm màu, cứng như miếng gỗ, rất khó hình dung bên trong nó là cả một quá trình nuôi dưỡng kéo dài nhiều năm và xử lý công phu ở phía sau. Để tạo ra 1 kg bào ngư khô cao cấp, thông thường cần khoảng 6 đến 8 kg bào ngư tươi, thậm chí là nhiều hơn nếu muốn loại dày thịt và kích thước lớn. Trong quá trình làm khô, phần nước vốn chiếm tỷ trọng rất cao trong cơ thể sinh vật biển sẽ bốc hơi gần hết, chỉ còn lại phần thịt cô đặc. Nói cách khác, giá trị dinh dưỡng, cấu trúc protein và độ dai giòn đều được nén vào một khối nhỏ hơn rất nhiều lần. Quy trình chế biến cũng không hề đơn giản. Sau khi làm sạch và xử lý nội tạng, bào ngư cần phải được trần đúng ở nhiệt độ, rồi sấy hoặc phơi trong điều kiện kiểm soát nghiêm ngặt. Nếu nhiệt độ quá cao, thịt sẽ nứt và mất cấu trúc. Nếu độ ẩm không chuẩn, sản phẩm có thể bị mốc hoặc biến màu. Những mẻ cao cấp thường được làm rất chậm, nhiều công đoạn để giữ hình dáng tròn đầy và bề mặt mịn đẹp, vì ngoại hình cũng ảnh hưởng trực tiếp đến giá bán. Khi đã đạt chuẩn, bào ngư khô có thể được bảo quản nhiều năm, và trong tâm lý tiêu dùng châu Á, đặc biệt là tại Trung Quốc hay Hồng Kông, thực phẩm khô để lâu thường được xem là quý, là nhiều giá trị hơn. Chính vì vậy, những con bào ngư khô size lớn, nguồn gốc Nam Phi hoặc Nhật Bản có thể được bán với giá vài chục triệu đồng mỗi kg, thậm chí là tính theo giá từng con. Thực chất, khi mua bào ngư khô, bạn không chỉ mua thịt hải sản, bạn đang trả tiền cho 5 đến 7 năm sinh trưởng dưới biển, cho công chế biến tỉ mỉ, cho hao hụt trọng lượng và cho tâm lý trân trọng những thứ được thời gian cô đặc lại. Nói một cách hình tượng, đó là thời gian và biển cả được nén lại trong một khối nhỏ nằm trên bàn tiệc. Vậy cuối cùng thì nó có bổ béo thật hay không? Về mặt dinh dưỡng, bào ngư đúng là giàu protein, ít chất béo, chứa khoáng chất như là kẽm, sắt, magie. Nhưng có phải ăn bào ngư là phải vượt trội so với ăn cá hay ăn tôm hay không? Thì câu trả lời là không. Phần lớn giá trị không nằm ở dinh dưỡng thực sự mà nằm ở biểu tượng. Trong nhiều nền văn hóa Á Đông, đặc biệt là Trung Hoa, bào ngư gắn với sự thịnh vượng. Một bữa tiệc nhỏ có bào ngư giống như một lời tuyên bố: tôi đủ khả năng đãi bạn những món ngon nhất, sang nhất và xịn nhất. Giống như đồng hồ cao cấp không chỉ để xem giờ mà xem chưa chắc đã đúng. Bào ngư không phải ăn cho nó ngon, ăn cho nó no, ăn cho nó sướng. Nó là một sự khẳng định đẳng cấp. Tổng kết lại vì sao bào ngư đắt như vậy, chúng ta sẽ thấy nó sống ở môi trường khó tiếp cận, nó bám chặt, khó khai thác, nó lớn rất chậm, tỷ lệ rủi ro cao trong nuôi trồng, sản lượng toàn cầu không lớn, văn hóa tiêu dùng đẩy giá trị lên mức biểu tượng. Đó không phải là cục đá, đó là hàng năm ở dưới biển, cộng thêm sóng gió, rủi ro, công sức và kỳ vọng. Nếu bạn nhìn nó như một thứ chỉ ăn vào mồm cho no, thì bạn đã nhìn nhận sai về bào ngư. Mặc dù giá trị dinh dưỡng của nó được khoa học chứng minh là không quá vượt trội so với những hải sản khác. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.